Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Tôi là trợ lý riêng của người đàn ông quyền lực nhất Bắc Kinh. Anh có bao nhiêu tiền, tôi cũng không biết. Chỉ biết mỗi sáng anh tỉnh dậy, số tiền trong tài khoản đủ để mua chục khu trung tâm tài chính. Người khác dùng lịch để lên kế hoạch, còn tôi dùng lịch để ngăn thế giới không bị anh ta lật đổ. Muốn gặp anh ta, phải qua tôi trước. Muốn sống sót sau một buổi họp, cũng phải do tôi sắp xếp. Tôi là người biết rõ khi nào anh sẽ nổi giận và cũng là người duy nhất khiến anh ngừng lại. Ai cũng nói anh ta lạnh như băng, nhưng họ đâu biết, đêm khuya, người anh gọi tên là tôi. Tôi là trợ lý số 1 của thiếu gia siêu siêu giàu nhất Bắc Kinh, tiền như nước biển xài cũng không hết. Tốt nghiệp đại học danh tiếng, dựa vào thực lực mà vươn lên thành tinh anh trong ngành. Thế mà chỉ vì bị cánh paparazzi chụp được cảnh nửa đêm tôi vào quán bar, đỡ tên sếp say bí tỉ kia. Sáng hôm sau, vị hôn thê của hắn dẫn theo vệ sĩ xông vào văn phòng, giáng thẳng cho tôi một bạt tai trước mặt mọi người. Nhìn cô tiểu thư nhà giàu vinh vào ấy, tôi giật phăng thẻ công tác, ném thẳng vào mặt cô ta. Bà đây không làm nữa. Hai kẻ khốn đó chết quách đi cho rồi. Công ty sụp đổ sớm ngày đó. Ngay trong buổi họp báo ra mắt sản phẩm mới, tôi thay mặt sếp thiếu gia vàng Kim Vân Thành phát biểu, thì một người đàn bà xông lên sân khấu, trước mặt cánh báo chí cả kinh thành, giáng cho tôi một cú tát trời giáng. Đám đồng nghiệp trong nhóm thư ký tổng tài đứng dưới sân khấu, nhìn thấy tôi bị đánh, phản ứng đầu tiên không phải lên cứu tôi, mà hệt như đám nhà báo, hí hửng mở điện thoại ra quay. Người đàn bà đó túm tóc tôi, chửi bới thô tục, vận, con tiện nhân này. Thư ký yên ổn không làm, nhất định phải dụ dỗ chồng người ta. Nói rồi cô ta còn định đánh tiếp. Tôi thì đã hiểu rõ đầu đuôi sự việc. Trong mắt lướt qua một tia ghê tởm. Tôi lập tức chộp lấy cổ tay đang giơ lên của cô ta. Chuyện là thế này. Tên sếp trăng hoa của tôi bị ép liên hôn, lấy một tiểu thư danh giá môn đăng hộ đối. Từ đó về sau, bà vợ kia bắt đầu nghi ngờ tất cả phụ nữ xung quanh chồng mình. Tôi chỉ là một thư ký bình thường, chỉ vì đi đón sếp ở quán bar và bị chụp ảnh, đã bị gán là tiểu tam, baby three mới đau chứ lị. Ngày ngày bị nhằm vào ở công ty. Đến cả buổi họp báo lần này, cũng bị nghi là tôi ngủ với chồng cô ta, mới có được cơ hội phát biểu. Nhìn đám đồng nghiệp hóng chuyện dưới sân khấu, rồi lại nhìn bà vợ đang phát điên trên sân khấu. Một cơn phẫn nộ vô danh bùng lên trong lòng tôi. Lương tháng vài 3 đồng, không đủ tiền mua hòm chôn. Vậy mà còn phải nhẫn nhục chịu đựng thế này. Mẹ nó, bà đây không làm nữa. Nhìn đàn bà múa may quay cuồng trước mặt, tôi giơ chân đạp cô ta bay khỏi sân khấu. Đã không làm nữa thì chẳng ai yên ổn được. Tôi giật phăng thẻ công tác, ném thẳng vào mặt đám nhà báo dưới sân khấu. Đàn bà nằm dưới đất chửi rủa. Con tiện nhân chết tiệt. Suốt ngày lo cái hợp đồng chết tiệt kia. Chồng bà cho tiền bà còn chẳng thèm ngủ với. Mày thì như nhặt được báu vật vậy. Không dám đụng đến thằng chồng bà thì quay sang hành bà à. Thật quá đáng. Nếu không có bà giữ cái công ty này, cả lũ tụi bay đã đi ăn xin dưới gầm cầu rồi. Muốn làm khó bà phải không? Vậy thì cái công việc rác rưởi này, ai thích làm thì làm. Bà không làm nữa. Nói xong, tôi giơ ngón giữa về phía đồng nghiệp đang hóng chuyện, ném micro rồi rời sân khấu. Tôi luôn đồng tình với câu nói của dân mạng. Khi bạn bắt đầu bật chế độ mỏ hỗn, bạn sẽ phát hiện cả thế giới đều văn minh với bạn hơn. Trước kia tôi nhẹ nhàng nói chuyện với đồng nghiệp, chúng coi tôi như không khí. Giờ tôi điên lên không thèm nể nang ai. Vậy mà chẳng ai dám ngăn cản. Cứ thế, tôi hiên ngang rời khỏi sân khấu. Đi ngang qua vợ sếp, không ngần ngại đạp thêm một phát. Tiện mùng tặng thêm một câu 3 chữ đậm chất quốc dân. Điên kia cũng không còn dũng khí như khi nãy nữa. Chỉ biết co rúm người lại sợ hãi. Ngay lúc tôi chuẩn bị lái xe rời khỏi hiện trường, điện thoại tôi vang lên là Kim Vân Thành gọi. Vừa bắt máy, hắn đã giận sôi máu. Vận, cô phát điên gì vậy? Lập tức quay về tiếp tục buổi họp báo. Rồi xin lỗi vợ tôi. Tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Nếu không thì cẩn thận cái bát cơm của cô. Nghe giọng tự phụ của hắn, tôi lạnh lùng cười khẩy. Vì mấy đồng bạc lương mà đòi tôi làm đầy tớ cho anh á? Mơ đi, trước kia tôi nhịn là vì muốn thăng chức. Giờ vợ hắn đã quyết tâm triệt tôi chẳng còn gì vướng bận nữa. Đi là xong. Tôi dứt khoát chửi thẳng vào điện thoại. Khỉ thật, coi như chưa có gì. Bà đây cho mày một màu. Mày còn đòi mở xưởng nhuộm à? Vài đồng bạc mà đòi bà làm nô tỳ. Tưởng là nhà tư bản à?
Bà tuyên bố luôn. Bà không làm nữa. Nói rồi tôi bốp một phát dập máy. Lái xe thẳng về nhà. Nửa tiếng sau, tôi và nhỏ bạn thân hẹn gặp ở quán mèo dưới nhà. Nó hớt hải chạy tới. Thấy tôi đang thản nhiên cho mèo ăn bằng que cá khô. Giận dữ túm tai tôi. Cho mèo ăn cái gì mà ăn? Bà biết không? Bà bị Kim Vân Thành phong sát toàn ngành rồi đấy. Cái bát cơm cũng mất luôn rồi, bà không lo à? Tôi bị nó kéo đau điếng kêu oai oái. Mãi mới dỗ được nó buông tay. Con bạn thân là headhunter hàng đầu ở một công ty săn đầu người có tiếng ở Kinh Thành. Vừa nghe tin tôi bị phong sát, đã cuống cuồng chạy đến tìm tôi. Tôi nghe nó kể tôi đã gây ra vụ lớn thế nào. Ảnh hưởng nghiêm trọng ra sao. Nghe xong, tôi vỗ vai nó. Không sao đâu. Còn nghiêm trọng hơn nữa cơ. Rồi tôi lấy điện thoại. Gửi cho vợ Kim Vân Thành đoạn báo cáo. Mà tôi từng thấy hắn cùng Tiểu Tam mở ra xem. Tiếp đó tôi chuyển tiếp tin hắn bị bắt vì mua dâm. Cho mấy tài khoản truyền thông thân quen. Con bạn đứng đơ như tượng nhìn tôi làm xong mọi việc. Rồi ngẩng đầu lên nở nụ cười chất phác. Giờ thì tụi nó chẳng còn thời gian để xử lý tôi nữa rồi. Có lẽ vì màn chửi sếp của tôi đã khiến Kim Vân Thành bị chạm nọc. Hắn tức điên lên. Nửa đêm lôi HR dậy đuổi việc tôi. Sáng hôm sau, thùng giấy đựng đồ cá nhân của tôi bị ném thẳng ra ngoài tòa nhà trụ sở. Bắt tôi tự mình đến nhặt. Mấy đồng nghiệp hả hê còn đăng story lên mạng. Sếp nói bây giờ trên bàn làm việc tôi nuôi cún. Còn bảo con cún trước không có lương tâm. Giờ phải nuôi con có lương tâm để trừ tà. Nói xong còn bóng gió nói tôi. Đổ lỗi tôi tâm thuật bất chính. Nên vợ sếp mới chỉ tát mỗi tôi không tát người khác. Tôi lạnh lùng đáp trả, cún cả lũ. Đừng ai cười ai. Còn cô, con cún kia, bớt sủa linh tinh đi. Ngày nào đi làm cũng dán mắt vào Kim Vân Thành. Không có việc thì dính lấy người ta. Cún thích ăn gì, đúng là linh nghiệm trên người cô thật. Tôi khuyên cô đừng mơ chuyện gả vào hào môn nữa. Bà chủ sắp tới hiện trường trong 3 giây nữa đấy. Tôi chửi đã mồm xong. Nhân lúc cô ta chưa kịp phản ứng. Xóa bạn, chặn liên lạc, xử lý gọn gàng. Làm con đồng nghiệp ngu kia tức đến mức dậm chân. Tôi lên xe, dọn dẹp xong đồ đạc. Thuận tiện ghé quán cà phê dưới lầu gọi ly cà phê. Một bên thong thả uống cà phê. Một bên nhìn cô nhân viên văn phòng bên cạnh. Rồi như tơ vò xử lý công việc. Tôi nghe thấy cậu ta vừa bắt máy. Vừa gấp gáp nói với đầu dây bên kia. Chị Vivi ơi, công việc chị giao cho em. Em thật sự làm không nổi ạ. Trước khi Tạ Vận nghỉ việc thì chị ấy là trợ lý tổng tài. Nhưng việc làm toàn là việc của phó tổng. Giờ chị ấy nghỉ mà chẳng bàn giao gì. Các dự án còn lại bọn em hoàn toàn không biết làm. Xem ra đây là người thay tôi nhận việc đây. Trình độ cũng chẳng ra gì. Tôi bật cười khinh bỉ rồi tiếp tục hóng chuyện. Giọng nữ ở đầu dây bên kia rõ ràng là nổi điên. Mắng to ngay qua điện thoại. Tôi giữ mấy người làm gì? Một lũ vô dụng. Tạ Vận chẳng qua chỉ là một trợ lý nhỏ. Công việc trong tay có gì mà khó như thế chứ? Chắc chắn là do chuyên môn cậu quá kém thôi. Ráng mà học thêm xíu cho có kinh nghiệm. Vì điện thoại bật loa ngoài, nên cả quán cà phê đều nghe rõ tiếng baby gọi. Nhưng cậu nhân viên văn phòng đó cũng chẳng phải dạng vừa. Nghe bị mắng vậy thì quát lại luôn. Chị còn dám gọi tôi là baby à? Chị tưởng mình là chị thật đấy hả? Trương Thúy Hoa ai mà chẳng biết. Chính chị ghen tị với Tạ Vận, mới cố tình giao việc khó cho chị ấy. Rồi cuối cùng ép chị ấy phải rời đi. Nói cho chị biết, tôi không tốt tính như Tạ Vận đâu. Còn dám động vào tôi gọi bố tôi đến xử chị luôn đấy. Nói xong cậu ta bụp một phát tắt máy. Tôi chứng kiến toàn bộ. Thật sự cảm thấy cảnh đó đáng vỗ tay. Nhìn cậu nhân viên kia dọn đồ chuẩn bị đi làm. Tôi cũng chuẩn bị đứng dậy về nhà. Khi tôi đi thanh toán, nhân viên pha chế mỉm cười nói. Cô gái ngồi bên kia đã trả giúp chị rồi. Tôi còn đang định hỏi là ai tốt bụng như vậy. Quay đầu lại thì phát hiện. Một người phụ nữ quen thuộc đang dựa vào bàn. Tóc đen dài ngang vai. Áo sơ mi trắng sắn tay kết hợp quần tây đen. Trên cổ tay là chiếc đồng hồ nhìn thôi đã biết giá trị không nhỏ. Cô ấy nhìn tôi, đôi mắt đào hoa khẽ cong lên. Mỉm cười chào hỏi. Chẳng phải là chị gái của sếp cũ tôi Kỳ Thanh Thu sao? Tôi miễn cưỡng nhếch mép. Trong lòng thầm thở dài, thế giới này nhỏ thật. Tôi và Kỳ Thanh Thu ngồi trong quán mèo cà phê. Trong tay cô ấy còn cầm một tập hồ sơ. Tôi còn chưa kịp mở miệng. Cô ấy đã nói. Nghe nói em trai tôi đuổi cô à? Tôi nghe xong cười lạnh. Nếu Tổng Kỳ đến để đạp thêm một cú, thì mời chị đi cho.
Kỳ Thanh Thu khoát tay cười nói. Tất nhiên không phải. Tôi đến mời cô làm phó tổng công ty tôi. Cô chắc cũng biết, mối quan hệ của tôi và thằng em trai không tốt cho lắm. Nghe vậy tôi hơi nhướng mày. Nhưng chẳng hề bất ngờ. Làm dưới trướng Kim Vân Thành 6 năm. Ít nhiều tôi cũng biết chuyện nhà họ Kỳ. Ví dụ như, vị thiếu gia hào quang rực rỡ hiện giờ Kim Vân Thành. Thực chất là con riêng leo lên vị trí hiện tại. Còn tiểu thư chính thất nhà họ Kỳ Kỳ Thanh Thu. Lúc nhỏ vì bị mẹ kế hành hạ mà phải rời quê hương. Mãi đến vài năm gần đây, mới quay lại sau khi làm nên thành tích ở chi nhánh châu Âu. Lại ví dụ như, trước khi đi nước ngoài, tiểu thư Kỳ còn là người dám tặng vòng hoa tang cho cha ruột vào sinh nhật ông ta. Sau khi về nước lại hóa thành đứa con gái hiếu thảo nghìn phần. Người ta nói, tiểu thư đang chuẩn bị tranh quyền thừa kế với thái tử gia. Điều đó khiến Kim Vân Thành vốn ham chơi lười làm, phải gấp rút tìm một đối tượng liên hôn tương xứng. Còn tôi con tép diêu, trở thành vật tế cho bà chủ mới nhậm chức. Kỳ Thanh Thu thấy tôi đang ngẩn người, cười gõ bàn. Nếu cô thấy được thì giờ tôi gửi luôn offer. Mai vào làm. Tôi liếc nhìn cô ấy một cái. Cười lạnh, nói cho cùng. Chẳng phải tôi vẫn phải làm nô lệ cho nhà các người sao? Kỳ Thanh Thu lắc đầu, khác chứ. Thằng em vô dụng của tôi không biết năng lực của Tạ Vận. Nhưng tôi biết. Tôi luôn rộng rãi với người có tài. Kim Vân Thành trả cô bao nhiêu? Tôi trả gấp 20 lần, chưa tính thưởng cuối năm. Dưới bàn, tôi âm thầm đếm ngón tay. Mắt lập tức sáng rực. Kỳ Thanh Thu lấy từ bên cạnh ra một tập hồ sơ. Đổ nội dung trong đó lên bàn. Tặng thêm 5% cổ phần công ty châu Âu cho cô. Xây sẵn một căn hộ nhỏ. Chờ tôi nắm quyền nhà họ Kỳ. Cho cô 0,5% cổ phần. Và ghế phó tổng ở tập đoàn chính. Nói xong, cô ấy chống cằm. Mắt đào hoa khẽ cong. Sao hả? Tim có đập nhanh không? Tôi đè lại cơn kích động. Bề ngoài giữ bình tĩnh. Nhưng tổng Kỳ, tôi tự thấy năng lực mình chưa đến mức đó. Kỳ Thanh Thu lắc ngón tay. Đưa tôi một tập tài liệu. Đây là báo cáo tài chính toàn bộ công ty con của tập đoàn Kỳ Thị. Thu nhập dòng của công ty tôi giao cho Kim Vân Thành quản lý. Đang đứng đầu danh sách. Bản báo cáo tài chính đó khiến tôi bốc hỏa tại chỗ. Khỉ thật, Kim Vân Thành dám giở trò với bà đây. Rõ ràng bao nhiêu dự án đang hái ra tiền. Mà sau mỗi cuộc họp tổng công ty, hắn đều quay về mắng tôi. Bảo công ty tôi quản lý xếp hạng bét. Hóa ra mẹ nó toàn cho tôi xem báo cáo giả. Mắng oan bao năm. Giờ nghĩ lại tôi thấy máu dồn hết lên đầu. Chỉ muốn lao thẳng tới nhà Kim Vân Thành. Đập bẹp cái mũi hắn. Kỳ Thanh Thu thấy tôi tức phát điên. Chỉ nhẹ nhàng vỗ vai tôi. Đưa ra điều kiện hấp dẫn nhất. Hiện tôi phụ trách tập đoàn cấp trên của Kim Vân Thành. Chỉ cần cô chịu làm phó tổng cho tôi. Với vị trí ấy, chỉ cần cô muốn, cô hoàn toàn có thể ngồi xổm lên đầu hắn mà ị. Tôi nhìn vào ánh mắt kiên định của Kỳ Thanh Thu. Vỗ bàn cái rầm. Hợp đồng lao động đâu? Tôi ký liền bây giờ. Phải đập bẹp cái đầu thằng cún Vân Thành ấy. Thế là tôi chính thức trở thành phó tổng dưới trướng Kỳ Thanh Thu. Dù cô ấy vừa từ nước ngoài trở về, dù có địa vị cao ngay khi về nước, nhưng vẫn chưa thể sánh được với thế lực bám rễ của Kim Vân Thành ở Kinh Thành. Vì vậy, việc xây dựng đội ngũ riêng với cô ấy cực kỳ quan trọng. Và tôi là một trong những người đầu tiên được cô tuyển. Buổi họp báo bị tôi phá nát. May mà không phát sóng trực tiếp. Nhờ tay nghề của biên tập, đã kịp cắt sạch đoạn tôi và bà chủ cũ vả nhau chan chát. Dù vậy, chuyện đó vẫn bị coi là sự cố nghiêm trọng. Kim Vân Thành với tư cách người phụ trách công ty con, phải đích thân lên họp tổng để kiểm điểm. Kỳ Thanh Thu dẫn tôi đi dự họp, chuẩn bị công bố tôi thăng chức. Trong lúc đang đợi chủ tịch tập đoàn đến, tôi đứng cạnh Kỳ Thanh Thu, liên tục lật xem phần giới thiệu sắp phát biểu. Cô ấy thấy Kim Vân Thành từ xa bước đến, nói khẽ với tôi đi vệ sinh một lát. Kim Vân Thành tới rồi. Cô chú ý nhé. Tôi mỉm cười gật đầu. Trong mắt lóe lên một tia hiểm ác. Kỳ Thanh Thu vừa đi khỏi, tôi với tư cách phó tổng mới lập tức trở thành tiêu điểm. Trước giờ họp, liên tục có cấp dưới đến báo cáo tình huống. Tôi xử lý đâu ra đấy, ung dung như không. Kim Vân Thành tới nơi, nhìn thấy tôi đứng giữa đám người, ra dáng chỉ đạo như thể tổng chỉ huy. Ánh mắt hắn hiện rõ vẻ khó chịu. Xông thẳng tới nắm lấy tay tôi. Tạ Vận, cô chẳng phải bị đuổi rồi sao? Tập đoàn Gia Thị quản lý kiểu gì vậy? Ai cũng có thể vào à? Bà chủ đứng bên hắn, liếc tôi từ đầu tới chân với ánh mắt sắc lẹm, cười khẩy, ra hiệu cho trợ lý bên cạnh. Nơi này không tiếp người ngoài.
Mời cô Tạ đi cho. Trợ lý gật đầu. Vừa bước tới thì bị tôi hất tay bật lại. Ai bảo với anh là tôi là người ngoài. Bà chủ bật cười chế giễu. Hôm nay họp tổng. Ngoài mấy nhân viên cũ ra, chỉ có một phó tổng mới là gương mặt lạ. Chẳng lẽ cô nói với tôi, cô là phó tổng? Nói tới đây bà ta khựng lại, nhìn chằm chằm vào thẻ công tác đeo trước ngực tôi. Dây đeo vàng kim, thiết kế riêng do Kỳ Thanh Thu đặt làm. Trên đó in rõ ràng, phó tổng tập đoàn Gia Thị Tạ Vận. Tôi nhìn cặp vợ chồng khốn kiếp đó, mặt đần ra như tượng, bật cười lạnh. Kim Vân Thành, họp tổng hôm nay, anh phải tự kiểm điểm cho tử tế. Xem vì sao mình làm hỏng cả buổi họp báo. Cửa phòng họp mở ra. Tôi dẫn đầu nhóm của mình bước vào, để lại hai cái mặt như ăn phải cướp của đôi vợ chồng kia. Trong phòng họp, ông chủ tịch tập đoàn ông cụ nhà họ Kỳ, được Kỳ Thanh Thu đỡ vào sau. Vừa đúng lúc Kim Vân Thành đang kiểm điểm. Ngay tại chỗ, ông ta mắng Kim Vân Thành và vợ hắn. Một trận ra trò. Vốn dĩ ông đã chẳng ưa cô con dâu này. Dù xuất thân môn đăng hộ đối, nhưng hồi chưa cưới là một đứa học dốt có tiếng. Bị ghét rộng rãi. Thậm chí lúc du học Anh, cô ta từng nhiều lần gây chuyện bê bối. Bị dân mạng làm hẳn file PDF bóc phốt. Ông cụ liếc nhìn con dâu đầy khinh bỉ. Rõ ràng coi cô ta là thứ ô uế di truyền. Tôi lạnh lùng nhìn Kim Vân Thành thất thểu rời sân khấu. Rồi dưới phần giới thiệu của Kỳ Thanh Thu, tôi bước lên bục phát biểu. Nhìn ra lãnh đạo cấp cao của tập đoàn, tôi nở nụ cười đúng chuẩn công thức. Xin chào quý vị, tôi là Tạ Vận, được Tổng Kỳ mời đảm nhiệm chức vụ Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Gia Thị. Nói xong, tôi mở bản PowerPoint đã chuẩn bị từ trước, trình bày tóm tắt định hướng phát triển tương lai của tập đoàn. Các lãnh đạo và chủ tịch liên tục gật gù, nhìn tôi bằng ánh mắt càng lúc càng tán thưởng. Chỉ có Kim Vân Thành mặt mày tím tái. Tôi khẽ nhếch môi, tặng hắn một nụ cười đầy thách thức. Trước khi tôi phá banh họp báo, bà chủ tiệm kia đã ghét tôi ra mặt, thường xuyên chơi xấu, muốn đuổi tôi nhưng tiếc tài không nỡ, nên chỉ biết bóc lột tôi đến mức sống không bằng chết. Bản PowerPoint tôi đang trình bày hôm nay chính là bản tôi từng soạn cho ả điên kia. Kim Vân Thành từng muốn mượn đó cho vợ hắn tỏa sáng ở họp tổng, giành lại sự tín nhiệm từ cha mình. Giờ tôi có quyền rồi, sao lại để người khác cướp công lao của mình? Tôi trình bày xong, cả hội trường vỗ tay vang dội. Ai nấy đều biết, phó tổng mới này không phải bù nhìn. Tất cả tâm phục khẩu phục. Chủ tịch Kỳ nhìn sang Kim Vân Thành. Giờ tổng Tạ phát biểu xong rồi, tới lượt vợ anh đấy. Kim Vân Thành há mồm, nhưng chẳng thốt nổi câu nào, bởi hắn biết rõ, dựa vào năng lực của vợ hắn, dù có cầm đúng bản PowerPoint như tôi, thì cũng chỉ cho ra mớ trò hề đáng cười. Cuối cùng chỉ chuốc lấy sự chế giễu. Chủ tịch Kỳ nhìn cặp vợ chồng họ Kỳ thất thế, lạnh lùng cười khẩy, rồi nói bóng gió. Nhìn hai người đúng là bùn nhão không đắp nổi tường. Thật khiến tôi thất vọng. Nói xong, ông cụ đứng dậy, dắt theo trợ lý rời khỏi phòng họp. Kỳ Thanh Thu vỗ vai tôi, đứng lên đối mặt với Kim Vân Thành. Trong lúc đó, cô ấy không chút do dự giơ ngón giữa với hắn. Khoảnh khắc đó, cuối cùng cũng thấy lại khí chất ma vương ngày xưa của cô ấy. Tuy nhiên, cơn ác ý ấy chỉ lóe lên một cái là biến mất. Khi tôi đứng dậy, Kỳ Thanh Thu đã quay về dáng vẻ tinh anh thương trường, cùng tôi bước ra khỏi phòng họp. Sau khi được thăng chức, tôi không phụ kỳ vọng của cô ấy. Chỉ trong 3 tháng, tôi đã giúp công ty ký được một hợp đồng lớn. Các dự án trước đó thua lỗ cũng dần chuyển mình sinh lời. Khi báo cáo tài chính quý được công bố, những kẻ trước kia bất mãn với tôi đều im bặt. Chủ tịch Kỳ thấy thành tích tôi đạt được, chỉ mỉm cười gật đầu, thuận miệng khen luôn cả người đã nhìn chúng tôi Kỳ Thanh Thu. Chiều hôm đó, Kỳ Thanh Thu muốn ăn mừng thành tích của tôi, liền kéo tôi đến bar chơi. Kết quả vừa bước vào, đã có người nhận ra cô ấy. Một đám trai trẻ lập tức bù lại, vây quanh nói chuyện ríu rít. Tôi cười cười ngồi vào chỗ, gọi bừa một ly cốc tai rồi chờ cô ấy tới. 15 phút sau, Kỳ Thanh Thu mới chật vật ngồi xuống bên tôi, vừa cài cúc áo vừa nói: "Đừng uống say đấy, lát nữa có trò hay để xem." Tôi gật đầu. Chưa được bao lâu thì Kim Vân Thành cũng được người ta vây quanh đi vào bar. Vị trí chúng tôi chọn cực kỳ kín đáo, nên hắn chẳng phát hiện ra. Tôi và cô ấy gọi cả đống rượu, ngồi nhâm nhi từ từ. Vừa uống được vài ly, hắn đã ôm một cô em, lè nhè chửi rủa: "Tạ Vận, con tiện nhân đó,
Nếu không phải tao cho nó làm trợ lý, thì có ngày hôm nay chắc. Tôi đang chăm chú hóng hớt, hy vọng nghe được thông tin gì hữu ích, mà hắn mới mở mồm đã chửi tôi, khiến nụ cười tôi cứng đơ. Kỳ Thanh Thu vỗ vai tôi. Không có cô ở công ty, cả chi nhánh loạn thành ổ rác. Doanh thu quý này tụt không phanh. Bị ông già mắng cho sấp mặt. Giờ nghe hắn chửi cô chắc hả dạ lắm nhỉ. Tôi chưa kịp gật thì bên kia hắn lại chửi tiếp. Câu cú trợ búa y như dân buôn bán lề đường, không chút dáng vẻ gì của công tử hào môn. Kỳ Thanh Thu cười lạnh. Đúng là con riêng. Giả mạo đến mấy cũng không lên được mặt bàn. Kim Vân Thành chửi tôi suốt nửa tiếng. Cuối cùng mới được một em sao nữ dìu ra khỏi quán. Tôi khó hiểu nhìn Kỳ Thanh Thu. Cô ấy cười lười biếng, lấy điện thoại gọi. Chào anh, tôi là cư dân nhiệt tình ở quận Triều Dương. Muốn tố cáo có hành vi mại dâm ở khách sạn bên cạnh Bar Ians. Nửa tiếng sau, Kim Vân Thành bị cảnh sát ập vào bắt sống. Chân chuông ngồi chồm hỗn ngoài hành lang khách sạn, tay ôm đầu. Tôi và Kỳ Thanh Thu ngồi trong phòng điều khiển camera của bar, xem livestream từ camera giám sát có cả âm thanh HD. Kim Vân Thành còn cãi cùn với cảnh sát. Đồng chí, tôi không mua dâm. Đây là bạn gái tôi mà. Viên cảnh sát trẻ bật cười. Bạn gái anh? Vậy anh nói xem, cô ấy tên gì? Hắn câm nín ngay tại chỗ, nói không nên lời. Cảnh sát lắc đầu chán nản. Người ta là sao nữ nổi tiếng nhất hiện nay Trương Dĩnh. Tôi còn biết tên người ta mà anh không biết. Thế mà còn nhận là bạn gái. Tôi và Kỳ Thanh Thu cười lăn lộn trong phòng giám sát. Tôi cười đến đau cả bụng. Vừa ôm bụng vừa nhìn cảnh sát dạy đạo đức cho Kim Vân Thành. Trong lòng cảm thấy sướng chưa từng có. Kỳ Thanh Thu thấy tôi cười như điên, khoác vai tôi hỏi. Thế nào, hả giận chưa? Tôi gật đầu điên cuồng. Đúng lúc đó, một bóng người quen thuộc xuất hiện ở hành lang. Tôi nhìn kỹ, suýt cười bật ra tiếng. Chẳng phải là bà vợ điên của Kim Vân Thành sao? Vừa nghe tin chồng bị bắt, mụ ta lao đến như điên. Thấy cảnh tượng trước mắt liền nổi điên thật sự. Nhưng thay vì đánh ông chồng yêu quý của mình, mụ ta lại vung tay tát vào mặt sao nữ Trương Dĩnh. Mụ túm tóc cô ta, giáng một bạt tai rồi gào lên. Trương Dĩnh, con đĩ này, dám dụ dỗ chồng bà. Có tin tao khiến mày thân bại danh liệt không? Nói xong còn quay sang nói với cảnh sát. Đồng chí, tất cả là lỗi con đĩ này. Không phải nó quyến rũ chồng tôi, thì chồng tôi đâu có mê muội đi theo nó. Các anh nhất định phải bắt con hồ ly tinh này lại, tống vào tù. Nói rồi lại thêm cái tát nữa. Đánh Trương Dĩnh đến mức nước mắt lưng tròng cầu xin tha mạng. Dù sao mụ ta cũng là quý phu nhân hào môn. Trương Dĩnh một sao nữ nhỏ bé đâu dám chống đối, chỉ có thể khóc lóc xin tha. Khi tình hình bắt đầu vượt khỏi kiểm soát, Kim Vân Thành đột nhiên bật dậy khỏi sàn, xông vào chắn giữa hai người đàn bà. Mụ vợ còn đang hy vọng hắn sẽ đứng về phía mình mà vạch tội Trương Dĩnh. Nào ngờ hắn nắm cổ áo vợ mình, giáng hai cái tát trời giáng không chần chừ. Mụ ta đứng chết chân tại chỗ. Kim Vân Thành xoay người ôm lấy Trương Dĩnh đang run rẩy, ánh mắt lạnh như băng nhìn vợ mình. Tôi cảnh cáo cô, đừng đụng vào cô ấy. Cảnh sát và những người xung quanh nhìn thấy cảnh tượng đó tôi sững người. Mẹ kiếp, hấp dẫn như chuyện ngôn tình luôn rồi. Tôi ngồi trong phòng giám sát, cùng Kỳ Thanh Thu cười như muốn té ghế. Kỳ Thanh Thu cười châm chọc. Đây chẳng phải là vợ hiền quốc dân gì đó à? Tạ Vận mau nhìn đi. Phiên bản thật của tên hề kìa. Người đứng xem trong hành lang càng lúc càng đông. Cuối cùng cảnh sát cũng phải can thiệp, đưa tất cả những người gây rối đi. Chuyện Kim Vân Thành mua dâm cuối cùng cũng lọt đến tai cha hắn. Dù gì nhân vật bị bắt cùng là một sao nữ có tiếng. Vụ việc xảy ra quá bất ngờ. Người xem trực tiếp lại nhiều. Khi tin tức lan lên mạng, cô Hoa nhỏ vốn xây dựng hình tượng trong sáng, lập tức bị netizen mắng lên hot search. Fan liên tục đòi gậy. Video Trương Dĩnh bị vợ cả tát túi bụi lan truyền như vũ bão, hot đến mức khiến cả Weibo sập server. Mà Kim Vân Thành thì mất mặt không để đâu cho hết. Nghe Kỳ Thanh Thu kể lại, chủ tịch Kỳ giận điên tiết. Kim Vân Thành vừa mới được bảo lãnh về, lập tức bị bố mình kéo vào từ đường, lôi ra Pháp ra quất cho mông nở hoa. Tôi hoàn toàn hiểu tại sao ông già ấy nổi điên đến thế. Tập đoàn Gia Thị vốn là biểu tượng hình ảnh quốc doanh mẫu mực, bao nhiêu năm xây dựng thương hiệu chất lượng. Chủ tịch cũng nổi tiếng với hình tượng tao nhã hòa nhã. Giờ con trai lại bị bắt vì gian díu với sao nữ, lại còn ra mặt bảo vệ tiểu tam đánh luôn cả vợ. Đúng là làm mất mặt cả họ Kỳ. Nhắc đến Gia Thị bây giờ, mọi người chỉ nhớ cái video Kim Vân Thành
ôm đầu ngồi chổng mông trắng hiếu giữa hành lang khách sạn. Trong lúc nhà họ Kỳ đang náo loạn, tôi với Kỳ Thanh Thu lại trốn vào văn phòng ăn dưa hóng chuyện. Weibo thì đám netizen ác độc còn chụp ảnh Kim Vân Thành khỏa thân, làm thành sticker chế, ghi thêm dòng: chuyển tiếp mông đại tổng tài. Nhà đối thủ lập tức sụp đổ. Tôi vừa cười vừa lưu lại ảnh, gửi ngay cho Kỳ Thanh Thu. Cô ấy cũng cười đến độ bàn làm việc rung bần bật. Quả là mất mặt đến mức đỉnh cao. Kim Vân Thành tức đến không chịu nổi, nhất quyết không đi làm. Chủ tịch Kỳ thấy vậy liền dứt khoát tước toàn bộ quyền lực của hắn, chuyển hết sang cho Kỳ Thanh Thu. Mẹ hắn thì gào khóc trong nhà, vừa khóc vừa mắng cha hắn, nhưng chẳng có tác dụng gì. Khi tôi đến đưa tài liệu cho Kỳ Thanh Thu, vô tình chứng kiến nguyên một màn kịch gia đình. Trong lúc mẹ Kim Vân Thành đang khóc kể với chồng, tôi đứng sau lưng Kỳ Thanh Thu, thấy cô ấy tận dụng tài năng hội họa của mình, vẽ phác lại cảnh Kim Vân Thành ngồi ôm đầu ngoài hành lang khách sạn. Chỉ sau 5 phút, bức ký họa hiện lên sống động trên iPad. Kỳ Thanh Thu còn cẩn thận vẽ thêm cái quần, nhưng không hề làm cho hình ảnh bớt nhục. Ngay sau đó, cô ấy bật chế độ AirDrop, gửi thẳng bức tranh đó cho Kim Vân Thành đang ngồi đối diện bàn ăn. Kim Vân Thành đứa không biết tự lượng sức, vừa nhìn thấy ảnh liền nổi cơn tam bành. Hắn ném đũa bỏ đi. Ngay sau đó bị chủ tịch Kỳ mắng vì hỗn láo, lại bị lôi ra từ đường thêm một trận. Chuyện bê bối của Kim Vân Thành khiến cổ phiếu Gia Thị tụt giá, lại bị công ty đối thủ mua hot search chơi xấu. Hình ảnh doanh nghiệp và giá trị thương hiệu rơi vào vòng xoáy tiêu cực. Giờ đây, tập đoàn cần một cú cứu vớt hình ảnh thương hiệu. Trưa thứ hai, Kỳ Thanh Thu gọi tôi vào văn phòng, trao cho tôi mật lệnh từ chi nhánh châu Âu. Cô ấy nói, giờ cô là cánh tay phải của tôi. Tôi giao cho cô nhiệm vụ quan trọng. Vừa nói, cô ấy vừa mở điện thoại, chuyển toàn bộ tài liệu về chi nhánh châu Âu cho tôi. Họ định đưa Kim Vân Thành sang đó học thạc sĩ, đợi sóng gió qua đi rồi quay về. Đây là cơ hội tốt nhất để cướp sạch quyền lực. Tôi cầm tài liệu mà hơi băn khoăn. Sao chuyện lớn thế không tự mình đi xử lý? Kỳ Thanh Thu cười khẩy. Ông già bắt tôi tham gia show truyền hình, bảo tôi thay đổi hình ảnh công chúng. Tôi ở lại trong nước che chắn, còn cô ra nước ngoài xử lý triệt để Kim Vân Thành. Dù gì cô với hắn cũng chẳng đội trời chung. Giao cho cô, vừa hay trả được mối hận. Lý do ấy thuyết phục tôi hoàn toàn. Ngay trong cuộc họp sau đó, Kỳ Thanh Thu công bố điều chuyển tôi sang chi nhánh châu Âu để đào tạo. Mức lương tăng thêm 20%. Các lãnh đạo cấp cao nể mặt cô ấy, cũng không ai phản đối. Tháng 8, chương trình thực tập sinh vàng phát sóng. Kỳ Thanh Thu với tư cách khách mời, nhờ vẻ ngoài xuất chúng và năng lực chuyên môn vững vàng, thu hút được lượng fan khủng. Đặc biệt khi khán giả biết cô ấy là CEO hiện tại của Gia Thị, nhiệt độ thảo luận trên mạng tăng vọt. Từ trưởng thành nhạy bén tao nhã gần gũi, mọi mỹ từ đều đổ dồn về phía Kỳ Thanh Thu, kéo danh tiếng Gia Thị từ vực sâu vực dậy mạnh mẽ. Đúng lúc cái tên Kỳ Thanh Thu hot nhất trên mạng, một bài đăng từ tài khoản marketing bỗng xuất hiện, so sánh Kỳ Thanh Thu và Kim Vân Thành theo phong cách máu mủ truyền thừa, miêu tả sống động hình ảnh một người em bất tài vô dụng và một người chị toàn năng khí chất ngút trời. Lập tức dân mạng nổ ra tranh luận về việc con nhà ai có gen tốt. Kim Vân Thành ở tận châu Âu đọc tin mà tức suýt phát điên. Tối hôm đó, tôi bắt gặp Kim Vân Thành uống rượu giải sầu một mình trong quán bar. Hắn ngồi giữa một đám mỹ nữ, ngật ngưỡng say xỉn, lớn tiếng chửi Kỳ Thanh Thu. Kỳ Thanh Thu còn đi đó, chờ ông đây Đông Sơn tái khởi, nhất định sẽ cho mày đẹp mặt. Mấy người xung quanh nhao nhao hùa theo. Có mấy cô gái còn liếc mắt nhìn chiếc đồng hồ đắt tiền trên tay hắn, rồi cười khúc khích nhào vào lòng hắn. Tôi lạnh lùng nhìn cánh tay Kim Vân Thành đang ôm eo cô gái, chỉ cười lạnh một tiếng. Xem ra Kim Vân Thành vẫn chưa chừa. Vậy thì để tôi dạy lại hắn thêm một bài học nữa. Tôi tiện tay chụp một tấm ảnh. Ảnh hắn say khướt, giai nhân trong lòng, ái muội đầy mặt. 15 phút sau, con điên bà chủ tiệm kia đã xông tới hiện trường, túm tay hắn lôi ra khỏi quán bar. Tôi cũng đi theo họ, ngồi trong xe sang nhìn hai người họ cãi nhau ngoài lề đường. Mụ điên gào lên với hắn. Anh không nói là đi làm sao? Làm cái gì mà trong quán bar hả? Kim Vân Thành gạt tay mụ ta ra, cáu kỉnh nói. Tôi thấy trong lòng khó chịu. Uống chút rượu thì sao? Mụ điên thấy hắn vẫn trơ trẽn, nổi khùng. Vậy sao lại để cả đám hồ ly kia ngồi trong lòng? Anh không thấy xấu hổ à? Vừa mắng vừa nhào tới đánh hắn. Nếu không phải anh lăng nhăng, tôi đâu bị đày tới cái nơi khỉ ho có gáy này.
Anh biết không, vì anh mà tôi mất mặt với cả nhà tôi. Bộ móng sắc nhọn của mụ ta cào vài phát. Trên mặt Kim Vân Thành đã rách ra mấy đường. Hắn né không kịp, liền nắm cổ áo mụ, tát hai cái như trời giáng. Mặt mụ ta sưng vù, máu mũi trào ra. Tôi nghiêng đầu, thấy một cô gái châu Âu đứng bên đường. Kinh hãi hét lên rồi lập tức gọi cảnh sát. Ngay lúc Kim Vân Thành vẫn đang giơ nắm đấm, mồm chửi loạn xạ, cảnh sát ập đến. Một gậy từ sau vùng tới. Tôi ngồi trong xe sang, thản nhiên chụp thêm một tấm, gửi cho Kỳ Thanh Thu đang bận quay show. Châu Âu khác với Trung Quốc, ở đây không dung thứ cho bạo hành gia đình, đặc biệt còn là đánh nhau ngay trên đường phố. 90% là bị trục xuất. Nhưng Kim Vân Thành học hành trong nước từ nhỏ, nào biết mấy thứ đó. Khi cảnh sát tới, hắn còn cãi. Đây là vợ tôi. Chúng tôi chỉ cãi nhau chút thôi mà. Cảnh sát lạnh mặt đáp. Cô ấy là vợ anh, nhưng không phải lý do để anh đánh người. Nói xong liền còng tay lôi đi. Kỳ Thanh Thu cũng nhắn lại. Cảnh sát bắt người chưa? Tôi xác nhận. Cô ấy liền bảo tôi về nhà nghỉ. Mọi chuyện còn lại để cô ấy lo. Tối đó, tôi trước khi ngủ lướt Weibo một chút. Từ khóa Kim Vân Thành bạo hành giữa phố ở Anh đang chễm chệ trên hot search. Tôi nhận ra tài khoản marketing tung tin là bên ngầm thân với Kỳ Thanh Thu. Bài viết có ảnh đính kèm. Mặt Kim Vân Thành hiện rõ trong ảnh. Weibo lại nổ tung. Bình luận toàn mắng hắn. Thằng này bị thần kinh à? Giàu đến thế còn không yên phận. Nào thì gian díu với sao nữ, giờ lại đánh vợ nơi công cộng. Nghe nói Kỳ Thanh Thu lên show là để cứu vớt hình ảnh tập đoàn. Ai ngờ em trai lại làm nát hết. Chủ tịch Kỳ nuôi con trai vô dụng, đành phải dựa vào con gái thôi. Tôi vừa đọc vừa không quên thả like cho bình luận mắng hắn. Sáng sớm hôm sau, Kỳ Thanh Thu gọi điện. Cô dẫn luật sư đi bảo lãnh người. Khi tới đồn cảnh sát, tôi nghe thấy mụ điên đang khóc lóc giải thích hộ Kim Vân Thành. Anh ấy không bạo hành tôi đâu. Chúng tôi chỉ cãi nhau một chút. Anh ấy không cố ý. Bình thường anh ấy đối xử với tôi rất tốt. Chúng tôi yêu nhau lắm. Một nữ cảnh sát kéo mụ ta qua một bên, nhẹ giọng. Nếu cô sợ sau khi hắn được thả sẽ trả thù, có thể xin lệnh cấm tiếp cận. Luật gia đình sẽ hỗ trợ miễn phí luật sư. Nhưng mụ điên lại lập tức phủ nhận. Không có đâu. Tôi tự nguyện mà. Hắn không làm gì sai cả. Nữ cảnh sát nhìn gương mặt bầm tím đầy vết thương, nét mặt ngày càng nghiêm trọng. Tôi cho rằng cô đang bị hắn thao túng tâm lý. Đây không phải là tình yêu đâu. Cô cần bác sĩ tâm lý. Thấy mụ điên sắp phát điên tiếp, tôi bước đến, chặn trước mặt cô ta. Phu nhân, lão gia bảo tôi đến xử lý việc còn lại. Cô nên nghỉ đi thì hơn. Mụ ta vừa nhìn thấy tôi, đồng tử lập tức co rút. Tạ Vận, sao lại là cô? Tôi mỉm cười dịu dàng, nhưng lời nói thì không khách khí. Nếu bây giờ cô còn dám cản trở, thì chồng cô sẽ còn phải chịu khổ thêm. Nghe xong, mụ ta lập tức ngoan ngoãn im lặng. Luật sư lên tiếng thương lượng với cảnh sát. Tôi đứng một bên, nhìn Kim Vân Thành thất thần. Không còn một chút phong độ nào của kẻ từng đứng trên sân khấu. Danh tiếng trong nước của Kim Vân Thành đã nát bét. Mục tiêu của Kỳ Thanh Thu đã đạt được. Tập đoàn Gia Thị cực kỳ coi trọng hình ảnh doanh nghiệp. Vì thế trong 5 năm tới, Kim Vân Thành chắc chắn sẽ bị gạt khỏi danh sách người thừa kế. Còn Kỳ Thanh Thu, nhờ show truyền hình mà nổi như cồn, trở thành ứng cử viên số 1 cho vị trí lãnh đạo tiếp theo. Phần còn lại, cứ để luật sư xử lý là được rồi. Dù Kim Vân Thành có bị trục xuất về nước, hay tiếp tục ở lại Anh, đối với tôi đều chẳng quan trọng nữa. Tôi quay về công ty, cùng đồng nghiệp chuẩn bị cho buổi trình diễn thời trang xuân sắp tới. Kỳ Thanh Thu dặn tôi, lần này phải làm cho thật đẹp. Đợi cô về nước sẽ thăng chức ngay. Vừa khéo thay thế toàn bộ phần việc mà Kim Vân Thành từng nắm giữ ở Gia Thị. Tin tức trong nước liên tục gửi sang. Thanh Thu dẫn đội giành được đơn hàng khổng lồ. Một bước nâng lợi nhuận quý 4 của công ty lên mức kỷ lục. Hơn nữa còn mở rộng được thị trường Hải Thành. Buổi trình diễn thời trang xuân giành được thành công lớn. Ngay khi tôi cùng đồng nghiệp đang ăn mừng, Thanh Thu đột ngột gọi tôi về nước. Bắt tôi trong vòng 2 ngày phải bàn giao công việc. Lập tức về thay thế vị trí của Kim Vân Thành. Thanh Thu thúc gấp. Tôi cũng lên đường sớm. Toàn bộ tài liệu bàn giao tôi xử lý qua email trên chuyến bay. Thanh Thu đích thân đón tôi tại sân bay. Tận mắt thấy tôi bước ra khỏi máy bay, cô ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Nửa năm không gặp, cô ấy gầy đi trông thấy. Gương mặt vốn còn chút tròn trịa, giờ đã chỉ còn chiếc cằm gầy nhọn.
và đôi cổ tay thanh mảnh. Khi tôi ngồi xe về nhà cô ấy, Thanh Thu mới nói ra nguyên nhân. Kim Vân Thành chuẩn bị dựng hiện trường một vụ tai nạn, giống như năm xưa mẹ hắn làm với mẹ tôi. Hắn định để lũ côn đồ đâm xe giữa đêm. Khi đang từ Ba lái xe về, biến hắn thành bãi máu nát bét. Nói xong, cô ấy nhìn tôi, ánh mắt lạnh băng. Tôi tàn nhẫn như vậy, cô có sợ tôi không? Tôi lắc đầu, vỗ nhẹ mu bàn tay cô ấy. Làm ở Gia Thị 6 năm, tôi hiểu rõ những trò bẩn thỉu trong nhà cô. Mẹ Kỳ Thanh Thu năm xưa chết trong một vụ tai nạn ở Anh. Người vợ sau của ông Kỳ, sau tiệc rượu lái xe về đã đâm thẳng vào bà, gây tử vong tại chỗ. Khi Thanh Thu điều tra, phát hiện là mẹ Kim Vân Thành làm. Nhưng vì bà ta có một đứa con trai, mọi việc bị ém nhẹm. Từ đó, bà ta dắt Kim Vân Thành bước vào chính thất, ép Kỳ Thanh Thu rời khỏi đất nước, phải một mình gây dựng lại từ đầu. Nên giờ Thanh Thu muốn trả thù, cũng là lẽ đương nhiên. Cô ấy thấy tôi không đổi sắc mặt, trong lòng cũng nhẹ nhõm đi phần nào. Sau khi Kim Vân Thành chết, bố tôi chắc chắn sẽ nổi điên, quay sang đổ lỗi cho tôi không trông nom thằng con trai. Tôi gọi cô về nước cũng là để giúp cô thoát thân. Tôi gật đầu, chủ động chuẩn bị báo cáo số liệu, để che đậy toàn bộ đầu mối. Nhưng đúng như lời Thanh Thu dự đoán, ngày thứ 3 sau khi tôi về nước, Kim Vân Thành chết trong một vụ tai nạn. Nhưng không phải là vụ do Thanh Thu sắp đặt. Lúc đó hắn đang uống rượu trong bar, bị vợ hắn kéo đến bắt gian. Hai người giằng co rồi lên xe, cãi vã ngay trên cao tốc. Mụ vợ hắn trực tiếp dừng xe giữa đường, định xuống xe tiếp tục cãi nhau. Nhưng đúng lúc ấy, một xe tải phía sau không kịp thắng, đâm thẳng vào họ. Hai vợ chồng biến thành thịt vụn ngay tại chỗ. Cảnh sát địa phương trích xuất camera hành trình và giám sát. Kết luận, vụ này hoàn toàn do hai người tự chuốc lấy. Không thể trách ai được. Khi nhận được tin, bà mẹ kế ngất tại chỗ. Ông chủ tịch thì nuốt nửa lọ thuốc trợ tim. Nghe hết báo cáo rồi cũng lăn ra bất tỉnh. Đời người ba nỗi bất hạnh. Thiếu thời mất mẹ, trung niên mất vợ, về già mất con. Ông cụ Kỳ già cả như vậy, mà mất đứa con trai duy nhất. Đến khi mẹ kế tỉnh lại, việc đầu tiên là chỉ thẳng mặt Thanh Thu mắng chửi. Con tiện nhân, chắc chắn là cô làm. Con trai tôi ngoan ngoãn như vậy, sao có thể đi uống rượu trong bar? Thanh Thu lạnh lùng phản bác. Phải, cái gì cũng là tôi. Tôi ở tận Bắc Kinh, mà còn điều khiển được xe ở Anh. Giật thắng xe dùm con dâu cô, rồi bảo nó dừng xe giữa xa lộ à? Con trai cô thì dám làm trò đánh vợ giữa phố, sao lại không dám vào bar uống rượu? Bà ta bị dồn đến không nói được câu nào. Thanh Thu lạnh lùng nói tiếp. Dì Lương à, bây giờ cô tuổi cũng cao, lại mất con. Tôi hiểu cô đau khổ, nên tôi đã bảo cha đưa cô vào viện điều dưỡng Đông Thành ở. Bà ta nghe vậy lập tức hốt hoảng, định kéo tay Thanh Thu cầu xin, nhưng bị cô ấy gạt tay dứt khoát. Viện dưỡng lão Đông Thành, trong giới phu nhân quý tộc ở Bắc Kinh, chính là nơi rửa nghiệp không khác gì Amnico. Bao nhiêu khổ sở trong đó, khỏi cần nói cũng biết. Khi rời phòng bệnh, tôi khẽ hỏi, cha cô đâu có nói gì đến viện dưỡng lão đâu? Thanh Thu vừa đi vừa đáp, tối qua tôi kể cho ông ấy chuyện bà ta dùng danh nghĩa Gia Thị lén chuyển tiền hỗ trợ nhà mẹ đẻ, rồi mua bán phi pháp. Ông cụ tức đến phát bệnh, bảo tôi mau chóng tống bà ta đi. Tôi gật đầu, rồi theo Thanh Thu quay lại Gia Thị làm việc. Sau chuyện đó, chủ tịch Kỳ ngã bệnh thật sự. Mùa xuân năm sau, dưới sự lãnh đạo của Thanh Thu, doanh thu Gia Thị lại đạt đỉnh mới. Chủ tịch dù bệnh vẫn cố lắng nghe báo cáo, rốt cuộc an tâm, giao toàn bộ quyền điều hành cho Kỳ Thanh Thu. Cô ấy cầm trong tay lượng cổ phần được chuyển nhượng, trở thành cổ đông lớn nhất, là người nắm quyền tối cao đời tiếp theo. Còn tôi vì là cánh tay phải của cô ấy, lại được thăng chức lần nữa, trở thành phó tổng duy nhất dưới trướng Kỳ Thanh Thu. Trước mặt toàn bộ ban lãnh đạo cấp cao, Kỳ Thanh Thu tuyên bố rõ ràng, Tạ Vận chính là người thực thi ý chí của tôi. Những gì cô ấy nói, các anh phải vô điều kiện tin tưởng và làm theo. Xuân qua thu đến, Kỳ Thanh Thu lần lượt thay máu toàn bộ các vị trí then chốt trong Gia Thị, gạt bỏ sạch sẽ đám quản lý từng trung thành với Kim Vân Thành. Đến cuối năm, Kỳ Thanh Thu thực hiện đúng lời hứa với tôi. Cô ấy tặng tôi một phần cổ phần của Gia Thị, đồng thời giao hẳn chi nhánh tôi từng phụ trách cho tôi làm chủ, còn bán lại cho tôi một phần cổ phần chi nhánh đó với mức giá ưu đãi. Tôi quay về công ty nơi mình gắn bó 6 năm, ngồi vào vị trí tổng giám đốc.
Những kẻ trước kia từng gài tôi, chơi xấu tôi, giờ đều là cấp dưới của tôi. Những kẻ từng đắc tội tôi, ngày nào cũng nơm nớp lo sợ bị thanh trừng. Chủ tịch Kỳ cuối cùng không chống đỡ nổi cái lạnh đầu đông. Vừa chớm mùa đông đã đổ bệnh nằm liệt giường. Tôi cùng Kỳ Thanh Thu đến bệnh viện thăm ông ấy. Thanh Thu lạnh lùng cụp mắt, lặng lẽ nghe bác sĩ trình bày bệnh tình của cha. Bác sĩ nói chỉ còn hai lựa chọn. Một là buông tay để ông ra đi nhẹ nhàng. Hai là tiếp tục điều trị. Nhưng cơ thể sẽ chịu đau đớn khôn cùng. Thanh Thu không do dự mà chọn vế sau. Cô ấy lạnh lẽo liếc nhìn người cha đang hôn mê trên giường bệnh. Rồi bật cười nhạt. Cho ông chết êm ái. Thì quá tiện nghi cho ông rồi. Tôi muốn ông sống trong đau đớn. Để trả nợ máu cho mẹ tôi. Nói rồi, cô ấy quay người dứt khoát rời đi cùng tôi. Bác sĩ nói. Ông cụ vì chuyện của Kim Vân Thành mà lao tâm khổ tứ. Ngay trong ngày ra mắt sản phẩm mới của Gia Thị. Bị con trai làm ra vụ bê bối động trời. Nên sốc đến phát bệnh không gượng dậy nổi. Không biết lúc này ông ta có hối hận không? Vì năm xưa đã bỏ vợ cả để bênh bồ nhí. Còn làm ngơ để người phụ nữ đó giết chết mẹ của Thanh Thu. Nhưng tất cả những chuyện đó đã chẳng còn liên quan đến tôi. Tôi giờ là lãnh đạo cấp cao của Gia Thị. Tiền có, trợ lý có, chị em tốt có, chướng ngại không còn. Tương lai của tôi rực rỡ không thể che mờ. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.